Chào mừng các bạn đến với kênh của Kim Na Chàng. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm món Hanetsuki Gyoza, tức là bánh cảo có cánh. Nghe thì nó có cánh nên nghe nó bay bổng như vậy thôi, nhưng mà cách làm rất là đơn giản. Các bạn thêm một cái lớp bột ở bên dưới đáy của cái bánh gyoza để cho cái mặt đáy của bánh gyoza nó giòn, còn hai mặt còn lại sẽ được làm chín bằng phương pháp là hấp, cho nên nó cũng có cái vị dai và ăn nó cũng sẽ tạo cảm giác là lạ lạ. Vì chúng ta sẽ vừa chiên và vừa hấp cho nên đầu tiên các bạn cho một ít dầu vào trong chảo và xếp bánh cảo theo cái hình bông hoa như mình. Các bạn chiên với lửa vừa trong tầm 2 phút, không có đậy nắp, để cho cái mặt đáy của bánh gyoza nó có cái rám rám vàng. Còn mình thì hơi bị vàng quá nhé. Trong lúc chờ đợi thì các bạn có thể đi pha bột với nước. Lượng bột với nước sẽ là tỷ lệ 1:10. Nếu mà các bạn dùng 100ml nước thì sẽ dùng 10g bột. Các bạn nhớ chế làm sao cho cái lớp bột có sẵn trên bánh gyoza nó trôi xuống dưới đáy chảo hết nhé. Sau đó các bạn đậy nắp lại và các bạn hấp chín với lại lửa nhỏ trong vòng 5 phút. Bột ở đây là các bạn nên dùng bột mì. Tại vì mình thường thấy các hàng quán bên ngoài người ta hay dùng bột mì nhiều hơn, bởi vì bột mì có thời gian kết dính rất là nhanh, cho nên chúng ta không phải chiên lâu, cho nên cái màu mà của cái đáy bánh cảo sau khi mà hoàn thành thì nó rất là đẹp, nó chỉ có vàng mà thôi chứ không có đậm màu như mình. Khi các bạn đậy nắp thì cái hai mặt còn lại của bánh cảo sẽ được hấp trong cái hơi nước và nó cũng sẽ có cái độ dai vừa phải khi mà các bạn ăn. Các bạn cẩn thận coi chừng nóng, các bạn có thể để 2 cái như mình. Còn nếu không các bạn đợi nguội chút xíu rồi các bạn có thể dễ dàng úp ngược nó và lấy ra. Về cách trình bày thì các bạn có thể để mặt đáy của bánh cảo lên trên để chúng ta dễ dàng tách các bánh cảo ra khi mà chúng ta ăn. Về phần nước sốt thì các bạn cứ dùng cái nước tương có sẵn với lại dầu ớt. Còn mình thì làm màu mè hơn một chút, tại vì nhà mình còn dư một ít củ cải cho nên mình đem ra bào mình trộn lên thì ăn nó cũng khá là ngon. Do ăn bột chiên thì nó rất là nóng cho nên mình sẽ ăn kèm với một ít xà lách. Mình thì dùng một năng katakuriko chứ không phải là bột mì komuriko. Cái lớp bột ở dưới đáy bánh cảo nó cũng sẽ lâu hơn, do vậy cái kết cấu của cái lớp đáy nó cũng bị dày và cái màu nó cũng khá là đậm, cứ như là bị khét vậy. Mình thích ăn bánh cảo theo kiểu này hơn là cách gọi là age gyoza, tức là bánh cảo chiên 3 mặt, tại vì khi mà chiên bánh cảo thì cái bột nó vẫn còn có đủ, còn nếu mà chiên hấp hay là nấu nước nó cũng không còn cái vị dai. Hanetsuki Gyoza thì cái chữ hane có nghĩa là cái cánh. Cánh ở đây không phải là đôi cánh như là từ tsubasa, bởi vì cái chữ Hán tự trong cái hane này không phải là cái chữ vũ không, mà nó là gồm có 2 chữ Hán tự, có nghĩa là vũ với lại căng. Thì sự khác nhau thì nó cũng giống như tiếng Việt của mình thôi. Ví dụ như mình nói chữ cánh thì mình cũng có thể hiểu là đôi cánh, 2 cái cánh của máy bay, hoặc mình có thể nói là cánh quạt, hoặc là cái cánh quạt ở phía trước của máy bay trực thăng lên thẳng, nó tròn tròn, nó xoay xoay như này. Cho nên khi mà các bạn dùng 2 chữ Hán tự là chữ vũ với chữ căng là diễn tả cho những cái cánh mà nó là riêng rẽ với nhau, nó không có cặp và nó không có ở hai bên cân bằng như từ trong đôi cánh. Cho nên cái bánh cảo này cũng vậy, 2 cánh của nó cũng không có đều nhau, cho nên mình nghĩ là chữ hane viết bằng 2 chữ Hán tự vũ căng dùng trong từ Hanetsuki Gyoza là đúng nhất đó. Ban đầu mình còn dịch chữ hane có nghĩa là fair, có nghĩa là lông, bánh cảo có lông, nghe nó không hợp lý thế nào. Nhưng mà sau khi Google ra thì mình có thể hiểu ngờ ngợ lại như vậy. Không biết có đúng hay không, nhưng xin phép chia sẻ cho các bạn.